Chào cả nhà. Người ta thường nói là không có bột làm sao làm bánh. Hôm nay sau khi làm nhiều lần thí nghiệm, mình mới tìm ra được một cái công thức làm bánh từ gạo. Gạo ăn thông thường của mình, gạo lài sữa đó, mình sẽ làm ra bột từ cối xay sinh tố. Cái bánh của mình không ngờ nó lại rất ngon mọi người. Không cần bột năng, không cần gì cả, chỉ gạo đơn thuần thôi. Mà mọi người thấy đó, cái ổ bánh đúc của mình nó mềm dẻo, không cần hàng the luôn, mà nó quá ngon luôn, xuất sắc luôn. Mẹ của mình khi ăn món này á thì đã thốt lên giống như kiểu một kỳ tích vậy đó. Hôm nay mình chia sẻ cái cách làm này rất đơn giản, chỉ cần 45 phút, vừa làm vừa chơi nha mọi người. 1,5 lon gạo đông bằng cái lon sữa bò đó, rồi mình vo cho nó sạch. Cái khâu vo gạo này nó cũng quan trọng, nếu mình vo không sạch á, mình ngâm nó sẽ bị chua. Ngâm qua đêm 12 tiếng, 12 đến 15 tiếng thì mình sẽ có cái hạt gạo nó mềm như thế này. Mọi người nhìn nè. Và mình bấm thử nha, nó mềm nè, bấm được luôn. 1,5 lon sữa bò này mình sẽ xay làm 3 nhã. 3 vá mình sẽ cho khoảng 2 cốc nước vào. Mình có thể đổ nước thoải mái tùy cái cối xay nhà mình. Mình bấm số lớn nhất, mình để khoảng 45 giây đến 1 phút, sau đó mình tắt. Rồi mình lại làm như vậy tới 3 lần thì bột của mình sẽ mịn. Mình lọc qua cái rây. Rồi cái phần lợn cợn còn lại này nè, mình sẽ lấy mình bỏ vào, mình xay tiếp với cái lượng gạo còn lại đó. Mình cũng không có cần nó cái lượng nước, miễn sao cái máy sinh tố nhà mình nó chịu được. Tại vì lát nữa mình sẽ làm cho nó lắng xuống á, mình chắc cái nước đó đi, nên mọi người cứ thoải mái ở cái lượng nước. Mình làm 3 nhã như vậy, mình lọc nó ra một thau nước như thế này nè, nước bột gạo đó. Rồi mình đậy, mình để cho nó lắng. Rồi mọi người thấy nước trong ở trên chưa? Mình múc, mình đổ đi. Đổ hết cái nước trong này thì mình chứa vào trong cái hũ. Nếu mà kỹ nữa đó thì mình sẽ lọc lại qua một miếng vải để coi thử là nó có còn lợn cợn gì không nha. Đó. Nhưng mà mình lọc xong thì mình thấy nó cũng rất mịn rồi, không cần lọc cũng không sao. Rồi như thế này là mình có thể để tủ mát và mình dùng 3 ngày. Còn phần này mình sẽ lấy một chén cơm nguội nè, mình đổ một chén nước và mình xay lên để mình ra một cái chén bột từ cơm nguội. Cái chén bột này mình dùng để mình pha, khi mình pha với bột gạo lúc nãy đó, để làm món bánh đúc của mình nó đứng và nó ngon. Cái nước nó lắng xuống á, mình chắc bớt xíu nữa, còn khoảng 700 ml bột gạo là vừa. 1,5 lon sữa bò là 400 mg bột gạo á mọi người, thì xay ra được 700 ml. Rồi mình sẽ chế cái chén bột cơm nguội đó vô nữa. Cái chén này tương ứng với lại là 200 ml bột cơm nguội. Rồi mình thêm nửa muỗng muối nữa. Rồi là mình sẽ có cái hỗn hợp bột để làm bánh đúc. Mình đi lau dầu ăn lên cái khuôn của mình, lau cho kỹ nha mọi người. Sau đó mình đổ nước sôi vào trong cái nồi hấp của mình. Sau đó mình cho cái khuôn vào, mình hấp cái khuôn này 3 phút cho cái khuôn nó thiệt nóng. Rồi cái khuôn nó nóng rồi nè, mình mở ra, xong rồi mình cứ lấy cái lượng bột, một nửa cái lượng bột hồi nãy á, để mình hấp. Bây giờ mình sẽ đậy nắp hấp 20 phút lửa vừa. Trong khi đó mình sẽ đi thử nghiệm cái phần bột còn lại pha với bột năng. Mình sẽ cho 2 muỗng bột năng vào, mình quậy lên để mình làm thử một cái khuôn bánh đúc có bột năng xem sao. Trong khi đó thì 20 phút lửa vừa đã làm cho món bánh đúc nó đã chín và tróc luôn nè. Mình lấy ra nè, tự nó tróc luôn đó mọi người, hay không? Mình mang ra để cho nó nguội nha. Xem cái mặt của nó nè, nhìn rất là cưng luôn. Nó mềm, nó dẻo,
rất là dễ ăn. Mình cũng trong khi nó còn nóng thì mình lấy cái muỗng đó, mình cậy cho nó tróc hẳn để chút nữa mình dễ lấy. Rồi cái khuôn nhỏ này mình cho vào, mình cũng hấp 3 phút cho nó nóng. Mình cho cái lượng bột mà có 2 muỗng bột năng vào để mình hấp 20 phút lửa vừa. Mình còn dư một nửa chén bột mình để chừa lại, chút nữa mình sẽ làm nhân. Cái nhân mặn của mình đó, nó cần bột gạo để làm sệt đó. Đây là cái món bánh đúc miền Trung, làm từ tôm, thịt và cái nước sệt làm từ bột gạo. Bây giờ cái khuôn này nó đã nguội nguội rồi nè, mình đổ cái khuôn bánh lớn ra nha, xem cái mặt nó coi, cái phần dưới nó có mịn không nha. Wow, mịn thấy chưa? Mọi người thấy không? Nó rất là mịn đẹp luôn, vừa ăn luôn. Mọi người nhớ nha, 400g bột gạo tương đương với lại là 1,5 lon sữa bò thì làm ra được 700ml bột ướt trộn với 1 chén bột cơm nguội. Mà cái khuôn bánh nhỏ nó cũng đã chín nè, mình mang nó ra. Nhìn nó không tróc bằng cái ổ bánh lớn lúc nãy đúng không? Nó cũng ít tróc hơn và nó có vẻ quá dẻo, và nó không, thực ra thì nó không ngon bằng mình làm thuần từ bột gạo với cơm nguội mọi người à. Cho nên bỏ bột năng vào cũng chỉ rối rắm thôi. Theo mình thì không nên bỏ bột năng, bởi vì cái gạo của mình, gạo ăn đó, nó có độ dẻo rồi. Bây giờ mình lấy cái ổ bánh nhỏ ra nha, để coi cái mặt kia nó thế nào, xem nó có mịn không nào. Nó không mịn mọi người ơi, và nó quá dẻo đi, nó dính tay quá trời luôn, kiểu như bánh da lợn vậy. Không ngon bằng là mình làm bột gạo. Như vậy thì chúng ta có thể làm bánh đúc hoàn toàn bằng gạo, rất ngon, rất mịn, tức dẻo, vừa ăn nữa. Bây giờ mình đi cắt bánh nha. Mình cắt ra từng miếng như thế này nè. Mọi người thấy nó hơi dính dính không? Bởi vì cái gạo của mình nó dẻo á, và mình làm thuần gạo á, cho nên nó dính như vậy. Nhưng mà khi ăn thì nó rất là ngon, rất là vừa miệng mọi người. Tuy nó không có mướt như là người ta làm để bán á, với lại dùng những cái loại bột chuyên dụng, tuy nhiên trong hoàn cảnh này mình thấy làm như thế này là tốt lắm rồi. Bây giờ mình đi làm nhân nè. Mình làm 300g thịt xay, mình ướp với chút tiêu, chút muối. Không có thịt xay thì có thể làm thịt băm từ nạc dăm, thịt ba chỉ, thịt đùi vân vân. Còn cái phần tôm á, mình có tôm khô mình làm tôm khô, không có thì mình dùng rút mình rửa sạch, mình giã nhuyễn, hoặc là tôm tươi băm ra đều được hết. Mình dùng nửa chén nước mình đổ vào trong cái thịt của mình á, để mình đánh lên cho cái thịt nó dẻo. Và chút nữa mình làm nhân đó, nó sẽ ra những cái vụn thịt nhỏ nhỏ, nó rất là đậm đà ngon. Rồi thịt như thế này là đạt rồi nè. Tôm khô mình sẽ dùng cỡ 1 nắm, mình ngâm 15 phút và mình giã ra như thế này. Và nửa chén bột gạo lúc nãy chừa lại. Bây giờ mình dùng 1 muỗng dầu phộng. Mọi người có dầu gì dùng dầu đó nha. Mình dùng dầu ăn, mình phi thơm củ nén. Thực ra thì cái công thức của mình làm thuần bánh đúc miền Trung, cho nên dùng củ nén thêm với hành tỏi. Nhưng nếu mọi người không có củ nén thì dùng hành tỏi nó vẫn ngon như vậy đó. Thêm một chút hành tỏi phi nè. Rồi mình cho cái tôm khô vào mình xào trước. Mình xào cho nó săn lại chút.
là mình sẽ thêm một chút muối, chút đường vào. Mình xào tiếp khoảng 3 đến 5 phút nữa cho cái tôm của mình nó thiệt thơm lên. Rồi, tôm khô nó thơm và nó đậm đà như thế này là được nè. Nè, mình cho cái lượng thịt lúc nãy vào. Mình để lửa nhỏ, mình quấy đều tay thì cái thịt nó sẽ ra từng viên nhỏ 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 nhỏ. Mình cho vào miếng nước khoảng 1 chén á, rồi mình lại đánh đều tay lên, cũng vẫn để lửa nhỏ. Khuấy lên như thế này khoảng 3 phút. 3 phút là nó như này, mình sẽ châm thêm khoảng 1 tô nước nữa. Cho vào một cái muỗng dầu màu điều để nó có màu đỏ đẹp. Khuấy đều lên. Rồi xong rồi đó. Bây giờ mình để cho nó thấm. Mình để cho nó nấu trong vòng khoảng 15 phút, đậy nắp lại và giảm lửa. Sau 15 phút thì cái nhân của mình nó sẽ mềm, tôm thịt nó sẽ đậm đà. Và mình sẽ cho vào nửa chén bột gạo. Mình quấy đều lên để cho cái bột gạo của mình nó làm sệt cái món nhân. Tùy gia đình mình ăn nó mặn nhạt như thế nào thì mình sẽ tăng giảm muối. Tuy nhiên cái món ăn của mình nó có nước mắm nữa, cho nên là mình cũng không còn phải cho thêm muối đâu. Rồi nhà mình chỉ có hành cấp đông nè, mình cho một chút hành cấp đông nữa là xong. Xong rồi đó, mình tắt bếp nha. Và mình dọn bánh ra đĩa, sẵn sàng để mời cả nhà ăn nè. Món bánh đúc này á, mẹ mình nói là mấy chục năm rồi mẹ mình mới được ăn lại á. Nó ngon như vậy. Tình cờ là làm bằng cái gạo ăn thông thường của mình á, bánh nó lại có độ dẻo và rất hợp với cái nhân mặn luôn. Nó ngon không thể tả luôn. Thực ra thì nếu mà bình thường á, mọi người ăn cơm 1 lon rưỡi á, thì làm món bánh đúc này phải làm tới 2 lon rưỡi gạo cơ, 2 lon rưỡi sữa bò, bởi vì nó ngon quá. Mình làm có 1 lon rưỡi thì mỗi người chỉ được ăn 1 đĩa này thôi. Vẫn còn thèm. Và mình chan nước mắm lên nha. Đó, đây là một cái đĩa mà mình cắt nhỏ nhỏ nè, để cho con gái mình á, nó ăn cho nó đậm đà. Đĩa này mình sẽ chan nhiều nhân một chút xíu. Nó ăn nó, trời ơi, phải nói là chưa có cái món nào mà nó ngon và nó thành công mà mình cảm thấy nó hài lòng như cái món này luôn. Bởi vì thông thường thì chúng ta cũng rất ít ăn bánh đúc, mà chỉ ăn bún, ăn mì, ăn phở, đúng không? Trong hoàn cảnh này không có bún mì phở thì mình làm bánh đúc mình ăn, mình thấy nó quá ngon luôn. Mọi người nhìn xem nè. Và mình chan một miếng nước mắm ớt lên nữa nha. Nước mắm thì mình làm nhạt thôi, với đường, với chút xíu chanh, với nước sôi để nguội nữa. Như vậy thôi. Chúc mọi người làm thành công món bánh đúc, cũng như làm thành công bột gạo làm từ gạo ăn thông thường của mình để ứng dụng làm cho các loại bánh như bánh xèo, bánh bèo, các loại thực phẩm quen thuộc của mình. Nếu thấy video hữu ích thì nhớ like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình. Cảm ơn mọi người đã xem video này nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại.